Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay thì mình lại tiếp tục ra video về Somatome N3 tuần thứ 2 bài 2 cho mọi người nhé. Và bây giờ mình sẽ đi vào cấu trúc đầu tiên luôn cho các bạn này. Cấu trúc đầu tiên thì mình sẽ học về là N ní. Các bạn cộng với là canxi T hoặc là canxi T quảng hoặc là canxi T mỗ hoặc là canxi rử N. Được chưa? Thì các bạn khi mà các bạn kết hợp với canxi T thì nó sẽ đứng ở giữa câu nha các bạn. Các bạn chú ý cho mình này, cái từ này sẽ là canximat nhé. Để mình ghi hiragana lên đây cho các bạn dễ đọc nhé. Được chưa? Đấy, canximat đấy nhé các bạn. Đó, và bây giờ mình chỉ ghi là canxi thôi nhé. Ok, thì khi các bạn kết hợp với là canxi T thì nó đứng ở giữa câu. Canxi T hóa thì nó nhấn mạnh cho các bạn. Có từ hóa này thì là xác định chủ ngữ và vị ngữ thôi, nó nhấn mạnh hơn câu văn thôi. Còn canxi T mỗ thì nó cũng là cho dù là liên quan đến gì đấy, vấn đề gì đấy thì nó cũng là thường đứng ở giữa câu và nó sẽ tách hai mình đề ra cho các bạn dễ dịch đấy. Rồi, canxi rử N thì khi các bạn mà kết hợp với một danh từ nào đó nữa thì tại vì từ canximat này là nhóm 3 mà các bạn. Được chưa? Thì khi đó các bạn sẽ nói là canxi rử N đây nhé. Thì khi vào ví dụ thì mình sẽ giải thích thêm cho các bạn một chút nữa nhé. Ok, và ý nghĩa của nó sẽ là về hoặc liên quan đến. Ok cho các bạn, về chấm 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 hoặc là liên quan đến. Thì các bạn nghe cái từ về này thì nó sẽ các bạn hình dung ra được một mẫu câu ngữ pháp mà các bạn đã từng được học ở sơ cấp đúng không? Đó là các bạn học về Nitsuite đúng không các bạn? Các bạn được học về Nitsuite các bạn. Ok chưa? Và nó có điểm gì giống và điểm gì khác nhau thì các bạn sẽ cố gắng theo dõi video của mình nhé. Rồi bây giờ mình sẽ sang cách sử dụng cho các bạn này. Dùng khi muốn nêu ra đề tài của một câu chuyện, vấn đề nào đó. Đây là cách nói trang trọng của Nitsuite, thường được sử dụng trong văn viết, trong thư từ hoặc là diễn văn trang trọng. Rồi, các bạn chú ý cho mình cái này này. Dùng khi muốn nêu ra đề tài của câu chuyện đúng không? Thì nó cũng giống như là Nitsuite. Nhưng mà đây là cách nói trang trọng của Nitsuite nha các bạn. Khi các bạn dùng giao tiếp hàng ngày hay là các bạn nói chuyện với những cái người bạn bè của mình nha các bạn, thì các bạn sẽ dùng là Nitsuite cho mình nhé. Còn khi mà các bạn viết văn này hoặc là viết văn phong cách trang trọng ấy, được chưa? Hoặc là viết thư từ bài báo ấy các bạn, thì thường thì nó sẽ dùng là Nikantsuru nha các bạn. Ý nghĩa của nó thì như nhau nhưng mà cách sử dụng thì nó hơi khác một chút. Là gì? Là thường là trong viết văn này rồi trong các bài báo trang trọng thì người ta sẽ dùng là Nikantsuru, Nikansite. Còn khi mà khi mà các bạn giao tiếp bình thường hàng ngày thì người ta sẽ dùng là Nitsuite. Ok, nói cái khác nhau một tí đấy thôi. Hoặc là các bạn có thể dùng một trong hai cũng được, nhưng mà theo mình nghĩ thì nhé, theo mình nghĩ thì cái Nikansuru này thì nó rất là nói một cách là nó rất lịch sự và trang trọng. Cho nên là mình thường viết văn hoặc là gì đấy thì mình có thể dùng cái cấu trúc này. Ok chưa? Đó, cho nên là các bạn cố gắng chú ý nhé. Nhưng mà các bạn khi các bạn mà giao tiếp, khi các bạn mà quên từ Nijite đúng không? Thì các bạn dùng cái từ này thì người Nhật nó cũng là hiểu một chút là các bạn chỉ cái bây giờ các bạn muốn nói về cái vấn đề này đúng không? Gì đấy người Nhật nó cũng hiểu. Nhưng mà theo mình nghĩ thì nó cái cách sử dụng các bạn đang áp dụng cái cách sử dụng của nó chưa được hợp lý cho lắm. Rồi, mình sẽ có một số ví dụ cho các bạn này. Ví dụ đầu tiên nhé. この問題に関してご意見ありませんか? Rồi, là gì đây? Liên quan đúng không các bạn? Đây, hoặc là về, các bạn có thể dịch là về hoặc liên quan đến cũng được nhé. Rồi, liên quan đến cái vấn đề này ấy thì mọi người có ý kiến gì không ạ? Mọi người có ý kiến gì không ạ, đúng không? Đây, các bạn thấy có người ta dùng dùng thể lịch sử không các bạn? Đây, go này. Đó. Thì thường người ta sẽ dùng như thế nha các bạn chú ý cho mình một chút đó nhé. Rồi, mình sang câu tiếp theo này. Nogio ni kansuru ronpu no yonda. Rồi, các bạn nhìn thấy này, sao nó lại kansuru ở đây? Vì các bạn có thấy là sau nó là một danh từ đây không các bạn? Thì khi động từ bổ nghĩa cho danh từ thì nó phải đưa về rằng là futsuke, đúng không ạ? Và nó phải đưa về rằng là veru thì là kansuru nha các bạn. Đấy, thì khi đó ý nghĩa câu này là gì đây? Tôi đã đọc một luận văn mà liên quan đến ngành nông nghiệp.
Đó. Ok. Rồi. Các bạn tiếp sang câu thứ 3 cho mình này. Konohiko ni kanshite wakaranai. Rồi, là gì đây các bạn? Liên quan đến cái sự cố, đúng không? Liên quan đến cái sự cố này thì tôi không biết, đúng không? Kiểu mình không biết là sự cố nó xảy ra như thế nào, thời gian nào, địa điểm nào, đúng không các bạn? Đây, nó cực kỳ là đơn giản, đúng không? Nó thường căng kê, đúng không? Căng kê mát đấy các bạn, là liên quan đến, liên quan, quan hệ ấy các bạn. Đó. Rồi, câu tiếp theo nhé. Kono honsan ni wa kyoiku ni kansuru hon dake atsumeta konna ga arimasu. Aru. Rồi, các bạn nhìn thấy có kansuru đây không các bạn? Kansuru thì nó kết hợp này, các bạn nhìn này, đây mình bôi các bạn dễ hình dung nhé này. Đó. Rồi, đây các bạn thấy không? Kansuru khi kết hợp với một danh từ các bạn này thì nó sẽ phải đưa về rằng là veru các bạn này. Đây như cấu trúc mình đã được học đây các bạn. Đó. Rồi, thì ý nghĩa câu này là gì đây? Bây giờ mình cũng phải dịch thôi các bạn. Đây các bạn nhìn thấy có ni hóa đây, các bạn không phải đây là chủ ngữ đâu nhá. Đây ở đây từ chính của nó là trở từ ní nha các bạn. Rồi ý nghĩa câu này là gì đây? Có một góc, Kona là một góc, một phần nào đó các bạn. Có một góc là gì? Chỉ có tập hợp những cái sách, đúng không? Chỉ có thể là tập hợp, đã được tập hợp những cái sách là liên quan đến ngành giáo dục ở cái hiểu sách này. Cho các bạn. Đấy. Đó, cực kỳ là đơn giản thôi các bạn. Các bạn cứ nghĩ nôm na là gì? Hai cái này nó có ý nghĩa như nhau, nichite và kansuru hoặc kanshite nó có ý nghĩa như nhau, nhưng mà cách dùng thì nó hơi khác một chút thôi. Rồi, mình về cấu trúc tiếp theo này, n ní cộng với chữ t này, hay là ní chữ t no n này, hay là chữ t góa, chữ t mố này. Đó các bạn. Đấy, nó cũng tương tự như là ní kanshite thôi các bạn. Rồi ý nghĩa của nó là về này, dùng khi muốn nêu ra đề tài của một câu chuyện vấn đề nào đó các bạn. Đó, đơn giản thế thôi các bạn. Rồi, mình sẽ có ví dụ nha các bạn. Cái này thì các bạn đã được học ở chương trình N4 rồi đúng chương trình N5 rồi đúng không các bạn? Cho nên là bây giờ cái này thì các bạn đã từng được học rồi. Rồi, mình sẽ có ví dụ này. Nihon bunka ni tsuite benkyou suru. Là gì? Tôi học về cái văn hóa Nhật Bản. Đấy, tôi đang học về văn hóa Nhật Bản. Đúng không? Rồi, câu tiếp theo. Shiken ni tsuite no chiui o jomu. Cái từ này từ shiken nhé các bạn, không phải là từ Juken nhé các bạn. Juken này. Juken ni tsuite no chiui o jomu. Tôi đã đọc về cái chú ý về cái dự thi, đúng không? Kiểu cái thí nghiệm, cái dự thi ấy các bạn. Được chưa các bạn? Rồi, mình sang câu tiếp theo. Ano ega ni tsuite do omou. Rồi, cái này các bạn cũng đã được học rồi đúng không? Thì bạn nghĩ như thế nào về cái bộ phim đó? Đúng không? Bạn nghĩ như thế nào về bộ phim đó? Câu tiếp theo. Nihon no matsuri ni tsuite shirabeta. Tôi đã tìm hiểu về cái lễ hội của Nhật Bản đúng không? Thì nó cũng bằng này. Nihon no matsuri ni kansuru này. Thì hai cái này nó kiểu nghĩa tương đương nhau các bạn. Các bạn chỉ cần nhớ cái này thì suy ra cái này luôn. Hoặc là các bạn nhớ cái này thì các bạn suy ra cái này luôn. Đấy là cách dễ nhớ cấu trúc ngữ pháp nhất đúng không? Câu tiếp theo. Kore wa testo no naiyo ni tsuite no o shirase desu. Đây các bạn thấy có khi kết hợp với một danh từ các bạn này thì nó phải thêm no vào đây để kết hợp với một danh từ này. Đây mình có cấu trúc đây rồi các bạn. Ni tsuite no danh từ này. Đó. Thì khi đó mình sẽ phải dịch từ danh từ này dịch lại nha các bạn. Thì ý nghĩa câu này là gì đây? Đây là đúng không bạn? Bạn thông báo về cái nội dung kỳ thi. Đó. Đây là bạn thông báo về nội dung kỳ thi. Đó, cực kỳ là đơn giản đúng không các bạn? Đó. Thì hai cấu trúc này thì nó cũng có nghĩa như thế. Thì các bạn cố gắng các bạn học thuộc giúp mình nhé. Rồi, bây giờ mình xuống cấu trúc thứ 3 cho các bạn này. Cấu trúc thứ 3 này thì là gì đây? N ni yoreba, N ni yoruto. Ok, thì cách chia nó cũng đơn giản thôi, nó là yorimasu đấy các bạn. Yorimasu. Thế này các bạn này,
Và khi mình muốn đưa về rằng là về rử tố đúng không các bạn, thì ri nó sẽ thành rử này, và là dô rử tố các bạn. Đó thì nó sẽ ra được cái này các bạn này. Còn bây giờ mình muốn đưa về dạng thể điều kiện thì như thế nào? Có phải là cột y ta đưa sang cột e không các bạn? Thì có phải là ri sang re không các bạn? Dô re bà. Đó các bạn. Thì đây đúng không các bạn? Đó là cái này ra hai cái này đúng không? Thì ý nghĩa của câu này là gì đấy? Theo như n đúng không các bạn? Theo như n á, hoặc là nghe thì nghe nói là gì đấy? Được chưa? Mình theo một nguồn thông tin nào đó, được chưa? Theo như một nguồn thông tin nào đó mà mình đưa ra một câu dự đoán đấy là điều tỷ lệ chính xác cao. Ok chưa các bạn? Theo như một nguồn thông tin mình đưa ra dự đoán thì khi đó mình sẽ có ý nghĩa là theo như chấm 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 nghe nói là như thế. Đấy, mình không bịa đặt, được chưa? Mình không bịa đặt ra câu chuyện mà mình đã dựa trên một nguồn thông tin cung cấp nào đó rồi và mình đưa ra một câu phỏng đoán nào đó. Ok chưa? Và cái cách sử dụng của nó các bạn này, diễn tả nguồn gốc cơ sở của thông tin mà người nói có được. Đấy, mình không phải là tự bản thân mình bịa đặt ra. Được chưa? Và cuối câu này các bạn chú ý cho mình, cái này là điểm mấu chốt nhất này. Cuối câu thường đi với này rashi, soda, tonokotora và tuyukotora. Các bạn chú ý nhé. Trong câu nhé mà các bạn thấy có n ni yo rử tố hay là n ni yo re ba thì phía sau nó sẽ thường xuất hiện như là rashi, soda, toyukotora hay là toyukotora hoặc là tonokotora. Được chưa các bạn? Hoặc ngược lại, các bạn thấy cuối câu mà nó có xuất hiện rashi, soda, tonokotora hay là toyukotora thì vế trước của nó là n, người ta cho là chấm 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 gì đấy thì bắt người ta các bạn điền là nijo rử tố này. Ví dụ người ta bắt các bạn điền là nijo rử tố. Rồi hai là nitsuite, ba là kansite, ví dụ như thế nhé các bạn. Thì các bạn không cần phải dịch câu, các bạn không cần phải nhìn nghiện làm cái gì cả. Ok chưa? Các bạn thấy có xuất hiện phía sau thằng này mấy bốn cái này thì các bạn chọn ngay cho mình là nijo rử tố cho mình. Ok chưa? Các bạn không cần phải dịch câu nhé. Tại vì nó đã là một nguồn thông tin người nói có được và người nói sẽ đưa ra cái đó là nghe nói là như thế. Ok chưa? Đây là cái điểm mấu chốt mà các bạn cố gắng nhớ cho mình nhé. Rồi, và mình có một số ví dụ đây cho các bạn dễ hình dung nhất này. Tenki youho ni yoreba ashita wa hareru rashi. Là gì đấy? Theo như dự báo thời tiết thì nghe nói là ngày mai trời nắng. Đúng không đây? Theo như nghe nói là. Đây các bạn cứ dịch như ý nghĩa mình ghi ở đây cho các bạn nhé. Câu tiếp theo, Sakino jishin wa tennisu no sokuhou ni yoru to shindo 3 datta soda. Được chưa? Gì đây? Cái trận động đất lúc này á thì theo như cái phát sóng của cái tivi á thì nghe nói là 3 độ. Kiểu tâm chấn đúng không? Là 3 độ. Đấy. Cường độ động đất là 3 độ, được chưa các bạn? Đấy, cường độ động đất là 3 độ. Đấy các bạn thấy không? Nijo rử tố đi về soda này, hoặc là nijo re ba đi về soda, hoặc là rashi vân vân đúng không? Các bạn cứ nhìn thấy cái nguồn thông tin nào đấy phía sau là nó sẽ xuất hiện bốn cái này. Đấy, ok. Câu tiếp theo các bạn này. Kono hon ni yoreba mukashi wa koko ni otera ga atta toyu koto da. Gì đây? Theo như cái quyển sách này ấy thì nghe nói là ngày xưa có một ngôi chùa ở đây. Đấy, người nói ở đây không bịa đặt ra. Được chưa các bạn? Người ta dựa trên một cái nguồn thông tin là cái quyển sách, người ta đọc được, người ta thấy và người ta thấy người ta viết trong đó rồi. Được chưa? Chứ người ta không bịa đặt ra là ở đây có ngôi chùa rồi đầu kia có ngôi làng hay gì gì đấy đúng không các bạn? Cho nên các bạn chú ý cho mình cái này nhé. Rồi, câu tiếp theo này. Kono shinpun ni yoru to kessan eki no chikaku ni jiko ga atta soda. Gì đấy? Theo như là cái tờ báo này ấy thì sáng nay nghe nói là có cái sự cố ở gần nhà ga. Đấy,
Khi mà có sự cố cái nhé, là cái nhà báo hay là nhà viết văn gì đấy, người ta viết trên tờ báo là ở đây ở gần nhà ga vừa có sự cố này, xong bắt đầu mình cầm cái tờ báo đấy mình đọc, đúng không? Mình nhìn vào đó thì bây giờ mình bảo tôi dựa trên cái tờ báo này thì thấy người ta viết rằng là có một cái sự cố nào đó xảy ra. Đấy, ok cho các bạn. Đó, đơn giản đúng không? Cho các bạn cố gắng chú ý cho mình nhé. Rồi, và mình sang cấu trúc thứ tư cho các bạn này. Cấu trúc này thì các bạn sẽ được học về gì đây? N ni yốt T, N ni yốt T hóa, N yori, N yoru, N. Rồi ok, thì cái này thì nó cũng đơn giản thôi các bạn. Nó chỉ là yorimasu thôi các bạn. Yorimasu này. Thì khi các bạn đưa về dạng với T đúng không? Thì nó có phải là yotte không? Đây. Còn khi mà nó thể hiện một cái sự kiểu như là lịch sử ấy thì người ta sẽ không cần ghi mát sử này vào đâu các bạn, nó chỉ cần ghi yori thôi các bạn. Đó, được chưa? Khi mà kết hợp với một danh từ khác thì là yoru n. Ok, đơn giản thế thôi. Thì nó có rất là nhiều ý nghĩa, tùy vào từng hoàn cảnh để các bạn dịch ý nghĩa nó cho một cách hợp lý nhất nha các bạn. Nó có nghĩa là bằng, nhờ, bởi, tùy vào. Đấy, ok. Và bây giờ mình giải thích từng ý nghĩa một cho các bạn này. Bằng và nhờ thì nó sẽ dựa trên một cái phương pháp nào đấy, được chưa các bạn? Dựa trên một cái phương pháp nào đấy, nó sẽ, các bạn hiểu nôm na nó bằng với trở từ đế, được chưa? Nó bằng với một trở từ đế, là ví dụ như là bởi cái nó bằng cái sự nỗ lực của anh ta thì anh ta đã vượt qua khó khăn, thì nó kiểu như là nó bằng với trở từ đế đấy các bạn. Ok. Còn bởi thì sao? Bởi là gì? Tùy thuộc vào bởi là do một yếu tố nào đó nó gây ra, được chưa các bạn? Nó cũng bằng với trở từ đế luôn nha các bạn. Ví như là tòa nhà đã sập bởi trận động đất, thì vì là trận động đất cho nên tòa nhà sập đấy các bạn. Các bạn hình dung ra như thế cho mình nhé. Rồi, ok. Tiếp theo là tùy vào thì như thế nào? Tùy vào như kiểu là các bạn sẽ dùng trong trường hợp như là tùy vào cái cuộc sống của mọi người mà nó sẽ có cái chi phí sinh hoạt nó khác nhau. Về sau nhá, về sau nó thường nó sẽ đi về là chigaimasu, iroiro và samazama. Đấy các bạn chú ý cái này nó sẽ nằm ngoài của các bạn một chút. Thì các bạn chú ý nhé, khi các bạn dịch và tùy vào ấy thì phía sau của nó thường nhé, thường này chigaimasu, rồi iroiro, cho các bạn, hoặc là samazama. Đó, thì các bạn chú ý cho mình một số cái này nhé. Nếu phía sau của các bạn, phía sau câu mà xuất hiện những cái từ này nhé, chigaimasu, iroiro hay là samazama, thì các bạn chú ý dịch cho mình là tùy vào nha các bạn nhớ cho mình cái này cho mình nhé. Rồi, thì cách sử dụng là thể hiện phương pháp, nguyên nhân hoặc trường hợp, đúng không? Đây, nguyên nhân thì trở từ đế các bạn này, phương pháp cũng dùng trở từ đế luôn này, đúng các bạn học rồi. Ví dụ như tôi ăn cơm bằng gì đấy thì có phải là thể hiện phương pháp không, hay là tôi hát bằng gì đấy, đúng không? Đó thì là cũng là phương pháp rồi. Nguyên nhân là gì? Nguyên nhân là ví dụ như là vì là động đất cho nên tòa nhà đổ, hay là vì là tắc đường cho nên tôi không thể đi nhanh được, kiểu thế là nguyên nhân kết quả này các bạn. Đấy, ok. Và bây giờ mình sẽ sang ví dụ cho các bạn này. Kare wa doryoku ni yotte ryouki o kokufuku shita. Kokufuku shita đó là hồi phục nha các bạn, hồi phục sức khỏe. Rồi, bằng, đúng không? Các bạn nhìn bằng cái sự nỗ lực của anh ta thì bệnh của anh ta đã hồi phục. Câu 2 nhé. Hito ni yotte kangaekata ga chigaimasu. Đây các bạn thấy không? Có chigaimasu này thì các bạn dịch vào tùy vào cho mình nhé. Tùy vào mỗi người thì sao? Cái cách suy nghĩ nó sẽ khác nhau. Cái này thì đúng rồi, đúng các bạn. Ví dụ như là suy nghĩ của mình thì sẽ khác với suy nghĩ của các bạn, hoặc là suy nghĩ của mình thì khác với suy nghĩ của bố mẹ, kiểu thế, đúng không? Thì các bạn chú ý cho mình những cái này để các bạn hình dung cho mình cách dịch nhé. Câu tiếp theo, Taifu ni yotte yane ga toba sareta. Rồi, thì bây giờ mình nhìn đằng sau mình không có thấy là chigaimasu hay iroiro hay là samazama, đúng các bạn.
thì các bạn sẽ không được dịch vào tùy vào nhé. Các bạn sẽ dịch chỉ cả mình tự dịch là bằng, nhờ hoặc bởi thôi, được chưa? Thì bây giờ mình dịch bằng đúng không? Đầu tiên là mình không biết thì mình dịch là bằng nhé, là gì đấy? Bằng bao. Đấy đúng không? Tay phử là bao đúng không? Bằng bao thì cái này mình không dịch được rồi. Thì đây không phải bằng rồi. Tiếp tục nhờ đúng không? Nhờ vào bao. Thì cái này không nhờ được rồi đúng không các bạn? Đánh luôn. Thì cái đó các bạn bởi thôi. Bởi là do bao này. Đúng không? Bởi bao cho nên là gì đây? Bởi bao cho nên là cái mái nhà đã bị bay mất. Đúng không bạn? Đây là một nguyên nhân là bằng với trợ từ đế các bạn. Hoặc là các bạn có thể dịch là gì đấy? Cái mái nhà đã bị bay do bão đúng không? Hoặc là bởi bão. Đấy. Ok, tiếp theo nhé. Miyoku ni yotte chiukan ga chigaimasu. Đấy, các bạn có thấy chigaimasu không các bạn? Đấy, thì các bạn sẽ dịch cho mình là tùy vào. Rồi, tùy vào dân tộc đúng không? Tùy vào mỗi dân tộc thì cái tập quán nó khác nhau. Thì đúng rồi các bạn. Ví dụ như dân tộc này thì là tập quán nó như thế này, dân tộc kia thì nó sẽ tập quán như thế kia đúng không các bạn? Nó sẽ khác nhau chứ không có một hệ thống thống nhất nào đấy. Ok, tiếp theo nhé. Shinpun ni yotte news no tsutaekata ga chigaimasu. Đây đúng không các bạn? Lại có chigaimasu thì các bạn. Đấy, thì các bạn cũng dịch là tùy vào thôi. Tùy vào bài báo mà cái cách truyền đạt của thời sự thì nó khác nhau. Cái này thì đúng rồi đúng các bạn. Như kiểu tòa báo này thì nó sẽ viết ra một câu như thế này, tòa báo kia thì viết ra một câu như thế này, tòa báo nữa thì nó sẽ viết ra một câu như thế này, thì nó hoàn toàn khác nhau thôi. Thì mình dịch là tùy vào nhé các bạn. Câu tiếp theo này, kono jiko wa kare no fuchui ni yotte okotta. Rồi, là gì đấy? Cái sự cố này thì đã xảy ra bởi là sự bất cẩn của anh ta, đúng không? Bởi sự bất cẩn của anh ta, chứ các bạn không nhờ sự bất cẩn của anh ta được, hoặc là bằng sự bất cẩn của anh ta được, đúng không các bạn? Đây là mình dịch là bởi sự bất cẩn của anh ta. Bộ fuchui là kiểu không chú ý ấy, thì mình dịch là bất cẩn nhé. Đấy, ok. Rồi, cực kỳ là đơn giản đúng không các bạn? Đấy, các bạn sẽ cố gắng nhớ cho mình nhé. Nếu còn cấu trúc ngữ pháp nào mà các bạn còn thắc mắc ở chỗ nào thì các bạn có thể bình luận phía dưới và mình sẽ giải đáp thắc mắc cho các bạn nhé. Để các bạn có thể học và nhớ ngay cấu trúc ngữ pháp trên lớp luôn nhé. Rồi ok, bây giờ mình lại tiếp tục xuống bài tập để áp dụng cho các bạn vào ngữ pháp vào bài tập luôn nhé. Cũng tương tự như những bài tập trước thì mình cũng có hai bài nhé các bạn. Bài 1 thì các bạn phải khoanh tròn vào đáp án chính xác nhất. Cái bài 2 thì các bạn sẽ là sắp xếp câu sao cho nó hoàn chỉnh nhất. Rồi, ok, bây giờ mình sẽ đi vào bài và mình hướng dẫn cho các bạn nhé. Hanashiai ni nani nani mondai o kaiketsu suru. Rồi, thì mình có ní suy tê là về đúng không các bạn? Còn ní dốt tê thì là gì đấy? Bằng, do, bởi và tùy thuộc đúng không các bạn? Đây, thực hiện phương pháp nguyên nhân đúng không các bạn? Rồi tiếp theo thì khi đó các bạn sẽ chọn được cái trường hợp nào thì nó sẽ hợp lý nhất, được cho các bạn? Thì đầu tiên thì các bạn sẽ là bằng cái sự gì đây? Thảo luận với nhau đúng không? Gặp mặt và thảo luận với nhau thì cái vấn đề đó giải quyết, chứ mình không thể dịch là gì đấy? Giải quyết cái vấn đề về cái việc gặp mặt đúng không các bạn? Nó sẽ là rất là lung củng đúng không? Cho nên mình ra cái này đi. Bằng đúng không? Bằng cái sự mà mình hanashimasu là nói chuyện này, aimasu là gặp các bạn, thì mình sẽ là nó bằng với sodanshimasu đấy các bạn. Động từ ghép đấy các bạn, là sodanshimasu. Đấy bạn. Đấy. Thảo luận, các bạn dịch cho mình là thảo luận luôn. Được chưa? Bằng cái sự thảo luận và nói chuyện với nhau thì cái vấn đề giải quyết, đã giải quyết cái vấn đề. Cho nên các bạn chọn đáp án B cho mình nhé. Rồi câu 2 này, kono yashin ni nani nani ano mise ga irashi. Đây các bạn nhìn thấy có rashi đây không các bạn? Thì các bạn chọn ngay nijo được tố cho mình luôn. Các bạn không cần phải dịch đâu. Được chưa? Đấy, đơn giản thế thôi. Và bây giờ đây là mình làm cho các bạn thì mình sẽ dịch và làm cho các bạn. Còn khi các bạn đi thi ấy, các bạn nhìn thấy cái là các bạn chọn luôn cho mình nhé. Rồi, ý nghĩa câu này là gì đây các bạn? Theo như cái tạp chí này ấy, thì cái cửa hàng kia
nghe nói là rất là tốt. Đó, người ta quảng bá trên tờ tạp chí đúng không? Mình cầm lại mình đọc được và mình thấy là cái cửa hàng này rất là tốt. Ok, câu 3 nha các bạn. Kono shinbun kiji ni nani nani kikitai koto ga arimasu. Đấy, là gì đấy? Tôi cũng thỉnh thoảng là muốn nghe cái gì đấy về cái ký sử bài báo này. Rồi, các bạn nhìn thấy có từ Nidoreba và Nikite không các bạn? Thì bây giờ các bạn cho mình biết là mình chọn được đáp án nào. Đầu tiên thì mình nhìn thấy không có Rashi hay là Soda hay là Toyukotoda đằng sau đúng không? Thì các bạn gạch luôn cho mình thôi. Đúng không? Thỉnh thoảng thì tôi cũng muốn nghe về cái ký sự bài báo này. Đấy, đơn giản thế thôi các bạn. Đó. Câu 4. Shinpun ni nani nani news no chuta ekata ga chigaimasu. Đây đúng không? Mình đã có ví dụ đây rồi đúng không? Mình đưa cho các bạn đây rồi đúng không? Đây, niyote này các bạn. Tùy thuộc thôi đúng không? Tại vì các bạn có thấy từ chigaimasu đây không? Thì mình sẽ dịch là tùy thuộc vào. Phanh luôn. Tùy thuộc vào bài báo mà cái cách truyền đạt thời sự thì nó sẽ khác nhau. Đó. Rồi câu 5 nha các bạn. Shimi no chikara ni nani nani machi wa kirei ni natta. Rồi, cái thành phố mà gì đấy đúng không các bạn? Mà dựa trên sức lao động của người dân thì đã trở nên sạch sẽ. Thì các bạn nhìn có thấy là giờ các bạn xem thì các bạn sẽ chọn được đáp án nào. Đầu tiên nếu các bạn nghĩ là đây là một danh từ đúng không các bạn? Danh từ thì khi động từ kết hợp với danh từ thì nó sẽ phải đưa về dạng verb đây đúng không các bạn? Nhưng mà các bạn thấy có dấu phẩy đây không? Dùng để tách hai mệnh đề hoàn toàn khác nhau nha các bạn. Chứ không phải bộ nghĩa ở đây nhé. Nếu trường hợp bộ nghĩa nó sẽ không có dấu phẩy ở đây. Được chưa? Để cho các bạn dễ phân biệt. Nhưng mà người ta sẽ có dấu phẩy ở đây. Thì khi đó các bạn gạch cái này đi cho mình. Các bạn chọn cái này cho mình nhá. Là dựa vào. Đúng không? Đây các bạn Jody này. Các bạn có thể là dịch bằng nhờ bởi đúng không? Bằng sức lao động của người dân đúng không? Bằng cái sức lao động của người dân mà thành phố đã trở nên sạch. Đó. Ok cho các bạn. Đấy. Rồi tiếp theo mình làm bài 2 cho các bạn nhé. Bài 2 này thì mình cũng đã giải thích rồi đúng không? Và bây giờ mình sẽ vào bài luôn cho các bạn này. Tai phử imas. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ nhìn xem có động từ nào hay là có cấu trúc nào để cho mình kết hợp không nha các bạn. Rồi, các bạn nhìn cho mình thấy có sự kết hợp chưa? Đây. Zoru thì sau nó nếu mà nó có dấu phẩy đây, được chưa? Thì hai mệnh đề hoàn toàn khác nhau, nhưng đây nó không có dấu phẩy thì chắc chắn đằng sau nó sẽ là có một danh từ rồi đúng không các bạn? Mà trong câu 1, câu 2, câu 3 này thì danh từ nó sẽ nằm ở câu 1. Thì khi đó các bạn sẽ có là 4 đi về 1 cho mình nhé. 4 1. Rồi, tiếp theo là mình kết hợp hết rồi đúng không các bạn? Rồi, tiếp theo là các bạn thấy có từ imat thì khi kết thúc câu nó sẽ là vt imat đúng không các bạn? Thì khi đó các bạn thấy có hirogatte đây không? Các bạn cho hirogatte vào đây cho mình nhé. Hirogatte. Ok chưa các bạn? Rồi, thì khi đó các bạn sẽ nhìn thấy 41 cháu nó sẽ đặt ở đâu? Các bạn thấy có tai phử sarani là hơn nữa nha các bạn. Hơn nữa thì khi đó mình sẽ không cho sarani nằm ở đây được, mà mình sẽ có là n niyoru, n niyote đúng các bạn. Thì khi đó tai phử niyoru igai quá thì khi đó là sẽ là 4 nằm đây đúng các bạn. Niyoru. Tiếp tục là igai quá và cuối cùng sẽ là sarani. Ok cho các bạn. Đấy, thì khi đó mình sẽ có là đây là đáp án 4 đúng không các bạn? Tiếp theo igai quá là đáp án 1, sarani đáp án 3, đáp án cuối cùng sẽ là đây sẽ là đáp án 2 đúng không các bạn? Thì khi đó mình sẽ có là 2 1 3 4. 4 1 3 2, mình xin lỗi nhé. 4 1 3 2 đúng không các bạn? Rồi, ok thì ý nghĩa câu này là gì đây?
台風による被害はさらに広がっています là gì đây? Cái thiệt hại này bởi, đúng không? Do bão, đúng không? Bởi bão hoặc là do bão thì nó đang lan rộng hơn nữa, đúng không? Nó đang lan rộng, mở rộng hơn nữa, kiểu như là trong thành phố thì nó lan rộng ra các tỉnh thành khác nữa, đúng không các bạn? Ok chưa? Rồi mình sang câu 7 nhé. Konomachi no nani nani sagashite imasu. Rồi các bạn nhìn xuống dưới cho mình này, ní, rekishi, kansuru và hông ố. Rồi thì các bạn nhìn thấy cho mình này, đầu tiên mình sẽ có cấu trúc là n, ní, kansuru, kanshimasu, đúng không các bạn? Ok, thì khi đó các bạn sẽ có là 1 đi về 3 này. Ok cho các bạn. Đấy, thì các bạn thấy có kansuru thì chắc chắn phía sau của nó sẽ là một danh từ. Đúng các bạn, nó sẽ là một danh từ. Đó, thì các bạn giờ chỉ có 2 danh từ, đúng không các bạn? Đây, một resiki là lịch sử, 2 là home là sách. Thì bây giờ các bạn chỉ có một là các bạn điền danh từ, mình sẽ có 2 trường hợp, đúng các bạn? Trường hợp 1 thì mình sẽ cho 2 nó nằm đây, đúng không các bạn? Trường hợp 2 là nó sẽ 4 nằm đây. Đó, đấy các bạn sẽ xét trong 2 trường hợp này. Đó, trường hợp 1 là 132, trường hợp 2 là 134. Đó, và khi đó các bạn nhìn thấy cho mình, các bạn nhìn thấy nhé, sankashitemasu là gì? Là một động từ mà trước động từ nó sẽ là một danh từ đi với trợ từ ố, đúng không các bạn? Khi đó 4 nó sẽ chắc chắn nó sẽ nằm ở cái khu vực này rồi. Được chưa các bạn? Thì khi đó các bạn sẽ điền vào đây 4 cho mình thôi. Ok. Không ngố. Đó, và khi đó mình sẽ loại được cái này đi rồi. Khi đó mình sẽ còn là 1, 3, 2, 4, đúng không các bạn? Các bạn ghi vào cho mình thôi. 1, đúng không? 1, 3. Các bạn đây nhá, cái này nhá. Đây. Các bạn chú ý cho mình cái này nhá. Đây, 1, 3, 4, đúng không các bạn? 2 thì chắc chắn nó sẽ không đi được rồi. Được chưa các bạn? 2 thì nó sẽ đi lên trên chỗ Konomachino. Được chưa? 2 danh từ nối với nhau. Đúng không các bạn? Ở dưới này không còn danh từ nữa, tại vì nó đã kết hợp rồi. Và cuối nó sẽ còn một cái danh từ đó là Rekishi thôi. Ok chưa các bạn? Thì khi đó các bạn ghi lên đây cho mình là Rekishi cho mình nhé. Rekishi. Rồi, và bây giờ các bạn điền vào hết cho mình thôi. Ok, bây giờ mình điền nhé. Ní. Tiếp theo là kansuru. Đó, ok. Và bây giờ mình ghi số vào đây cho các bạn dễ nhé. Cái số này là số 2. Tiếp theo nó sẽ là số 1, đúng không các bạn? Tiếp theo kansuru nó sẽ là số 3. Và tiếp theo cuối cùng nó sẽ là số 4, đúng không các bạn? Thì đáp án câu này sẽ là 2, 1, 3, 4. Ok, và ý nghĩa câu này là gì đây? Konomachi no rekishi ni kansuru hon o sankashite imasu. Rồi, gì đây? Tôi đang tìm, đúng không? Tôi đang tìm cuốn một quyển sách liên quan đến lịch sử của thành phố này. Đó, ok, đơn giản chưa các bạn? Rồi, thì đấy là mình vừa hướng dẫn cho các bạn học ngữ pháp và vừa hướng dẫn cho các bạn làm bài tập tuần 2 bài 2 rồi. Thì video sau thì mình sẽ làm với tuần 2 bài 3 ngữ pháp cho các bạn. Các bạn cố gắng theo dõi video của mình nhé. はい、皆さんお疲れ様です。皆さん毎日頑張ってくださいね。また今度。バイバイ。